Có nhiều chị thích mặc sexy nhưng mà không muốn lộ bụng nhiều ấy thì các bạn sẽ mua mã này, mặc dù nó rất là lộ đúng không, nhưng mà nó lại kiểu nửa kín nửa hở, không bị kiểu lộ hẳn như crop top. Cái này là bao nhiêu? 370, sale 295 nhé. 370 và sale 295 nhé. Anh Supi ơi, em dạo này em có làm up nữa đâu mà anh gọi em suốt vậy. Lười vãi ra. Dây này tăng L đấy, 47 cân đổ lên của em thì 57 cân nhé. Anh sẽ mặc thử cho chị một bộ cốt tông nữa. Cốt tông giấy mềm mát nhá. Sờ vải kiểu mát luôn ấy. Nhưng nó là hàng đồ ngủ nên là nó rất là xịn, nó không phải hàng đi chơi đâu. Hả? Tăng M nha. 45 cân đến 55 cân mặc M, 56 cân đổ lên của em thì 68 cân mặc L. Size M kiểu trông nó gọn hơn đúng không? Trông nó gọn hơn thôi. Mỏi lưng quá đấy. Năm 80 có bộ này mẫu mới, màu mới xinh cực. Em cũng về đủ ML cho các chị nhá. Năm nay các chị có thấy nó làm quần toàn là như này không? Bộ sưu tập mới của nó làm toàn quần này. Túi quần này nó không làm túi quần chéo nữa, trông nó lạ mắt và xinh hơn nhé. Cái này cho em là cái bánh ghi này, bánh ghi quần xanh của em nhá, bánh ghi quần xanh kẻ. Yêu chưa mà lòng. Rất là đẹp. 45 cân đến 56 cân, mặc size M. Tim lên nào. Muốn em like sale hàng hè hay muốn like đồ đông thì các chị comment nhé. Em sẽ like từ từ đó. Đây này, em thích mặc L này, em thích phải mặc kiểu suông như này cơ, trong quần nó dài hơn đấy mọi người thấy chưa? Thế mặc nó dài ấy, không bị kiểu vừa vặn quá, như vừa vặn quá ăn no cái là cảm giác mình bị béo. Đây hình con gì nhỉ? Chó vàng xinh nhỉ, nhưng bộ này không có mờ đâu. Có Kitty này về màu con bé bé xinh xinh rồi thì bác nào mà thích thì phải lấy nhá, không là nó không có đâu nha, nó hết đấy nhá. Hai bộ này xinh nhất mà về màu rồi này. Đây, 3 mẫu xinh nhất về màu rồi, các bác phải lấy nhanh là hết nhá. Chó vàng, con mèo kem quần vàng, Kitty hồng với cả mèo be quần hồng nhá. 3 mẫu này có mờ nha, các chị phải lấy nhanh. Giá bằng tiền nhau hết, 580. Các bác không biết về cái dòng này sao nhỉ? Đi săn mờ đã khó rồi, các bác còn muốn ép nữa thì lấy đâu ra. Em đang trên người là size L đấy.
Đi tìm M đã khó rồi đấy. Đấy. Rất ít nơi người ta nhận, người ta xỉ size M luôn, không thể tìm nổi. Mà sức em thì khách có hạn thôi, em không thể nào mà đi nhập cho các bác về được. Có nghĩa là tự nhập bên kia về vì là nó bắt số lượng nhiều quá ấy. Khách của mình cũng chỉ có giới hạn thôi, mình bán nhỏ lẻ mà. Bây giờ nhập nhiều về phải để xỉ. Mà em dạo này không để xỉ nữa rồi, em không ôm nhiều việc vào người nữa rồi. Bộ cầm là 580 ạ, 580 chị ạ. 1-2 năm trước em còn nào xỉ rồi CTV rồi đủ các trò. Khiếp, bây giờ em bán lẻ thôi. Mình có tuổi rồi, mình già rồi. Làm vừa đủ để còn có thời gian dành cho gia đình ý. Mọi người, cái này cho em là Kitty hồng nhá mọi người nhá. Kitty hồng nó về cả màu rồi mọi người. Mấy hôm trước nó chỉ có lò thôi nhá các chị ơi, bây giờ nó về màu rồi nhá. Đây, nhìn mờ này, áo này. Tôi phải mặc lò nha, mặc dù tôi chỉ có 50 cân thôi đấy các bạn. Tôi mặc mờ như tôi cảm giác như nó ôm áo quá, xong rồi cái quần của tôi nó bị ngắn so với người tôi ấy. Nha, mấy bà 43 cân này. Ôi đẹp xỉu, mấy bà 43 cân là mặc mờ nhá, 43 cân đổ lên này 54 cân đi, xong rồi mặc size M đi, còn 56 cân đổ lên, 56 cân đổ lên thì 65 cân, 66 cân thì mặc L mã này nhá. Chuẩn, em có thấy chuẩn không? Đấy, những người hay mua và sành biết, nói với người ta biết luôn ý. Rất là mặc rất là thích, nhưng mà kiếm size nhỏ rất là ít. Có nghĩa là không phải page nào, Facebook nào người ta cũng có để người ta bán cho các chị đâu. Bọn em mà nó kiểu tràn lan thì nó đã dễ rồi. Các chị không mua của em, các chị mua của người khác. Nhưng mà nó ít size quá ấy. Đây này mọi người nhìn mặc mờ ấy, quần nó ngắn hẳn luôn, nên mấy bà thấp cái là mua về cái là vừa hẳn luôn nhá. Lily lấy thêm Kitty hồng 580.000 size M. L nhiều lắm các chị ạ. Không mua của em thì mua người khác, L nhiều lắm. Nhưng mà M hiếm lắm nhá. Ít nơi xỉ quá nên thành ra là mình tìm nó khó ấy. Với cả nó nhanh hết hàng mọi người ạ. Kitty hồng size M, ML. Bộ này cũng có ML này mọi người này. Bộ này em mặc size L cho các chị xem nha. Em đang treo L nên sẽ mặc L, nhưng có đủ về đủ M. 45 cân đến 55 cân mặc size M. Chân vừa phải. Còn mấy bà cao 1m58 đổ lên, tốt nhất em nghĩ là nên mua size L luôn đi, mặc cho nó thoải mái. Đây. 56 cân đổ lên, em thì 68 cân thì mặc size L nhá. Các bà ơi, tôi 50 cân, cao 1m64 thì tôi mặc L này, trông đẹp vãi. Tôi mặc M trong người tôi ôm lắm. Cái này cho em là gấu ghi nhà của em nhá mọi người. Gấu ghi nhà của em nhá, 580.000 size M và L. 45 cân đổ lên đến 55 cân, chân ngắn mặc size M. Và từ 56 cân đổ lên của em đến 68 cân mặc L cho em nhá. Em sẽ không tư vấn theo form người em đâu, mà em sẽ tư vấn theo những cái gì các chị cần thế ạ. Kinh nghiệm của em nhé. Chứ còn tư vấn theo form người em, các chị ơi em 50 cân em cũng mặc được đây này. Rất nhiều bà 50 cân nhưng mà người cực kỳ mỏng. Các chị có công nhận không? Các chị nhìn này, em 50 cân nhưng người em cực kỳ đậm. Đó, người em rất là tròn. Chị Hải Chia em chào chị ạ. Đấy. Em sẽ không tư vấn theo người em nhá, em sẽ tư vấn theo những gì các chị cần đấy ạ. Đây ghi cho em là gấu ghi nhà của em 580.000 size ML nhá. $580.000 size ML cho em, mã này gấu ghi nhà. Còn một bộ thô này. Có bộ này xinh lắm nhưng mà nó không có size, nó nhỏ đâu mọi người, bộ này. Cái bộ này rất là đẹp, vừa nãy em dơ rồi, em sẽ mặc cho những chị nào mà muốn mua thì phải lấy luôn nhá. Cái này từ nãy đến đầu like đến giờ là em bán 3M rồi, thì chắc em chỉ còn 2M nữa là hết nhá mọi người nhá. Cái con này là chó kem quần vàng nhá. Em mặc M cho các chị xem này. Mọi hôm em mặc L và hôm nay em sẽ mặc M. Chó kem quần vàng 580, không mua nhanh là hết L. Các bạn không nên mua nhanh là hết M. L thì các chị sẽ mua từ giờ đến cuối mùa vẫn còn. Đây, các chị nhìn em mặc này, nó gọn, nó size màu nó gọn thôi, em còn mặc bị ngắn quần luôn ý, nên là mấy bà thấp đi mua rất là ok luôn. Size màu chỉ dành cho mấy bà cao 1 mét dưới 1m62 đến 1m62 mặc thôi nha các bảo ơi. Em chốt rồi đấy, chị đang mặc lại cho khách xem.
Cái này ghi cho em mã này là mèo kem quần vàng nhá mọi người nhá. Hôm nay anh vừa mới gội đầu xong rồi, chưa làm tóc đấy hết rồi này. Xinh quá đúng không? Xinh lắm. Áo là màu kem nhá mọi người, không phải là màu trắng tinh đâu. 580.000. 580. ML xinh xỉu. Cái bộ này form siêu rộng, may quá nó về M rồi các chị ạ. Bộ này phải dành cho size M, phải dành cho mấy bà từ 47 cân đổ lên đến 57 cân mặc size M. Xong rồi từ 58 cân đổ lên bắt đầu mới bán cho, hoặc 57 cân đổ lên mới bắt đầu đến 68 cân thì mới bán cho mấy bà size L được. Ngọc Kim mèo kem quần vàng 580. Các bà nhìn này. Size M ok, các bà cứ lấy M đi. Ngọc Ngân này vừa đấy chuyển khoản chưa? Mèo kem quần vàng Ngọc Ngân. Các bạn nhìn nhá, cái mã này về được M, về được ít M này, được hình như 3M thì phải. Còn L nhiều lắm đấy dạ. Em om hết hàng rồi nhưng mà không có M để om nhiều. Mọi người nhìn em mặc L nhá, mã này em mặc L này. Thì các bà từ 45 cân đổ lên của em đến đúng 56 cân các bà vẫn mặc M cho em. Phải từ 57 cân đổ lên đến 67 cân, 68 cân mới mặc L nhá. Đây. Nhưng em vẫn lựa chọn, em 50 cân vẫn lựa chọn size L, em không mặc M nhá. Cái này đi cho em mã này làm gấu xanh nhá, bánh bèo gấu xanh cốt tông này, gấu xanh cốt tông của em nha. Hình con gấu đấy mọi người. Nó là kiểu dáng bánh bèo, mã này là đúng là dáng bánh bèo vào cổ của nó. Bao nhiêu? 580.000 mã này nhá. Gấu xanh 580 của em nha. Xinh quá, dáng suông. Tôi mặc L, quần tôi vừa thế. Size M chỉ dành cho các chị đến 60m62 thôi rồi. Căng là 1m63 đấy. Mặc thử một bộ nữa size M xem các bạn. Em vẫn thấy nhá, các chị có công nhận là cứ màu hồng là vàng để ăn khách không? Ghi là cứ chị Hương Lady Aerobic gấu xanh cốt tông size L. Ok. Thì nhớ 580.000. Mọi người nhìn này. Cái kitty này em cũng có đủ size ML nhá. Chị còn nhá, khách hôm qua cũng không chuyển khoản đâu gái ạ. Chị để ở đâu nhỉ? Mã này chị đang sale 3 cái mã này 400.000. Em còn lấy nốt để lấy nhá. Sẽ không được giá rẻ hơn nữa đâu. Đây là cuối mùa lắm rồi. Cái cho chị là kitty hồng rơi để chị phân biệt đấy. Còn cái này là kitty xanh, kitty hồng, như thế thôi. Kitty hồng đùi, kitty xanh đùi, kitty hồng rơi đều sale. Mã này là 399 hết nhá mọi người, đều là của Goku. Và giá bình thường em bán cũng không rẻ đâu mọi người. Em không bán rẻ, 490.000. Và bây giờ em mới sale cuối mùa rồi em mới sale nhá. Các bác cứ hợp em thì các bác mua ủng hộ em, một các bác không hợp thì các bác thỉnh thoảng xem của em, các bác chụp ảnh màn hình lại, các bác tìm chỗ khác mua cũng được, không vấn đề gì hết các bác nhá. Tại vì em được cái là hay mặc nên là các bác nhìn dễ mua. Đây mèo ghi đây chị ơi. Được em ơi, Ánh Tuyết em có thể like cũ của chị ngày hôm qua hôm kia chị like rất là nhiều. Em chụp ảnh màn hình đi, em chốt inbox ok mà, chị vẫn để giá đó mà, chị có tăng giá khác đâu. Mọi người ơi, Facebook bây giờ cái tính năng của nó bắt buộc các chị là phải xem live trực tiếp đó. Xem lại bây giờ các chị không tua được nữa đâu. Xem lại không tua đi tua lại được nữa, mà xem lại là các chị phải nghe em nói từ đầu đến cuối luôn ý. Không tua được, các chị thử đi, hôm qua em có thấy mấy khách nói với em như thế rồi đấy. Kêu là không tua được, chị cứ phải nghe Giang nói đến tận 1 tiếng hơn. Đây, cái ghi cho em là Kitty ghi nhá, 580.000 size ML ạ. Kitty ghi 580.000 size ML giúp em nhé mọi người nhé. Chị Hương Lady chuyển khoản cho em chưa? Mèo ghi Kitty, mèo ghi Kitty ghi tay dài 580.000 size ML ạ. 45 cân đến 55 cân, cao 1m63 quay lại mặc size M. Và từ 56 cân đổ lên hoặc là 55 cân đổ lên thích mặc thoải mái như em đến 68 cân các chị mặc L nhá. Em đang mặc L đấy ạ. Và mấy bà nào mà cao kiểu ví dụ như cao 1m64 như em đổ lên ấy, em nghĩ các chị nên mua L hết. Mặc người mình rong rỏng nó sẽ không bị rộng đâu nhá các chị nhá. Đây này, các chị nhìn. Em dơ cho các chị xem luôn ạ. Nó sẽ không bị rộng đâu. Đây là nhưng mà phải dành cho mấy bà cao nhá.
Kitty đen thun nhá mọi người ơi, 480.000. Kitty đen thun 480 ạ. Kitty đen thun 480.000. Cái dây này của em, ôi, hôm qua em ngồi lâu quá em lù hết lưng. Gì nhờ các chị này, Kitty đen thun của em 480.000. Mặc thử cho các chị nhá. Em bây giờ đang còn màu đen và màu kem thôi. $480k. Kitty giày tay không còn bộ nào nữa đâu nhá. Còn màu hồng đấy. Hồng chị lên chưa? Đây này, đây là chó kẻ hồng. Mọi người, chó kẻ hồng này cũng cực kỳ xinh luôn. Về size ML đấy này. Eo ơi, các bác ta hồi nhá. Mọi người ơi, chó kẻ hồng và Kitty hồng luôn ạ. Chó kẻ hồng và Kitty hồng của đều đủ size ML luôn các bác nhá. Đây, các bác mua đi. Xinh cực. Chó kẻ hồng mấy hôm trước em mặc L, các chị mua nhiều lắm. Các chị 55 cân, 56 cân mua L nhiều dã man. Bây giờ nó về M để bán cho các bạn người bé bé đấy. Kitty đen thun của em nha các chị ơi. 480.000 từ 47 cân đến 65 cân. Free size 47 cân đến 65 cân của em nhá. Co giãn nhiều. 480.000 Kitty đen thun mềm mát. Các chị nhìn thấy em chưa? Hôm qua em nhậu các chị thấy chưa? Thời tiết này buổi tối hôm qua em bắt đầu mặc tay dài đi chơi đấy các chị. Bắt đầu buổi tối là mình mặc tay dài đi chơi được rồi. Ban ngày thì vẫn đang nóng lắm. Em mặc thử cho các chị bộ này nhá. Để cho các chị mua nha, mấy chị người nhỏ mua nha. Tóc tài hôm nay đã mang quá đấy. Đây nhá, đợi em mặc thử cho. Ôi, vất luôn nó kẹp đi đâu. Đây, mặc thử cho nhá. Rất là xinh và mát. 580. Cốt tông giấy mềm mát mặc vào mùa này nhá. Mọi người ơi, trời ơi. Nhìn này. Nên là mấy bạn người nhỏ nhá, 43 cân, 42 cân các bạn đã mua được rồi. Chân ngắn nha, từ 1m5 đến 1m62. 1m5 đến 1m62, 61 thôi nhá. Vì em mặc size M bị ôm quá nha các chị ơi, mặc size M bị kiểu ôm luôn nha. Cái này sẽ từ 43 cân đổ lên đến 54 cân mặc size M thôi. Mấy bạn từ 55 cân đổ lên để lấy hết size L của tôi cái đi nhá. Bộ này nó không bị rộng đâu, tại vì cái áo của nó. Đây. Lấy nốt đi, xinh quá. Mèo kẻ hồng đấy. Nhớ cho em mà chân dài thì phải mua L nha. Nhớ em là chân dài phải mua L đấy. Tự các chị sẽ hiểu về các chị nhất đấy. Đây. Chị út thắm lấy L, ok ạ. Chó kẻ hồng dài CL 580. Mọi người nhá, nhớ là chân dài phải lấy L nhá. Mấy bà chân ngắn với người mỏng thì lấy M nha. 580.000. Bộ này này, ML này. Bộ này rất là đẹp, bộ này em sẽ mặc L cho các chị nhá. Vì nhân viên em đang treo L cho em thì em sẽ mặc. Nói chung là treo size gì em sẽ mặc size đó nhá. Treo size gì em sẽ mặc size đó.